Ít ai ngờ thị trấn Villisca nhỏ bé yên bình nằm ở Iowa, miền Tây nước Mỹ, lại ẩn giấu trong nó một bí mật kinh hoàng, ngôi nhà của những cơn ác mộng Villisca X Murder House. Nơi chứng kiến vụ thảm sát bằng dìu chấn động cả đất nước. Một buổi sáng mùa hè đầy nắng năm 1912, ngôi nhà của gia đình Moore vốn luôn đầy ắp tiếng cười đùa của lũ trẻ lại yên ắng đến kỳ lạ. Mọi cửa sổ đều bị kéo rèm che kín và tất cả cánh cửa ra vào khu nhà đều bị khóa chặt, một điều rất khác thường ở thị trấn nhỏ vùng đồng quê yên bình như Villisca. Mary Peckham có dự cảm rất xấu. Cô thấy lo lắng không yên cho những người hàng xóm của mình. Sau nhiều lần gõ cửa mà không thấy ai trả lời, Peckham cuối cùng đã gọi cho một người họ hàng của gia đình Moore nhờ giúp đỡ. Ross Moore đến ngay sau đó với một chiếc chìa khóa dự phòng trong tay. Peckham và Ross không thể ngờ được khi mở cánh cửa của ngôi nhà gia đình Moore. Họ đã chứng kiến một trong những vụ giết người nổi tiếng nhất lịch sử nước Mỹ. Mỗi thành viên trong gia đình Moore, Josiah, 49 tuổi, và vợ Sarah, 39 tuổi cùng 4 đứa con của họ, Herman, 11 tuổi, Mary, 9 tuổi, Arthur, 7 tuổi, và Paul, 5 tuổi, đều đã bị sát hại dã man. Hai người bạn của Mary là chị em nhà Stillinger, Ina, 8 tuổi, và Lena, 12 tuổi, được con gái nhà Moore rủ đến ngủ ở nhà cô bé đêm đó, cũng đã chết. Tất cả 8 nạn nhân đều bị giết trên giường khi đang say giấc. Chỉ có Lena được nhận định là tỉnh táo khi bị tấn công, cô bé cũng có dấu hiệu bị kẻ thù ác xâm hại tình dục. Hung khí được tìm thấy trong căn phòng của hai cô bé nhà Stillinger. Cây dìu dính máu được tên sát nhân cố gắng lau chùi nhưng vẫn không thể sạch được. Trong những tuần kế tiếp, cuộc sống ở thị trấn nhỏ thanh bình này đã thay đổi chóng mặt. Người dân trong trấn gia cố thêm khóa cửa công khai mang theo vũ khí phòng thân và cố gắng tụ tập lại với nhau thành nhóm lớn khi đi ngủ. Có thể dễ dàng bắt gặp từng đoàn cảnh sát, thám tử tư và phóng viên trên đường phố. Những lời cáo buộc, tin đồn và sự nghi ngờ làm đảo lộn hoàn toàn tình cảm bạn bè cùng gia đình. Chó săn đánh hơi cùng cảnh khuyển được huy động. Các cơ quan thực thi luật pháp từ các quận và bang lân cận cũng tham gia phá án. Hàng trăm cuộc phỏng vấn được in trên hàng nghìn trang báo phát hành cả nước. Tuy nhiên, vụ giết người vẫn không được làm sáng tỏ, tên sát nhân vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Vụ giết người bằng dìu ở Villisca ngày 10 tháng 6 năm 1912 đã gây sốc cộng đồng xung quanh thị trấn nhỏ vốn yên bình, cả vì sự tàn bạo lẫn những manh mối kỳ quái để lại ở hiện trường vụ án. Một phiến thịt xông khói to dày đã được tìm thấy ở phòng ngủ dành cho khách ở tầng dưới, bên cạnh một chùm chìa khóa hỏng và chiếc dìu. Phòng ngủ của những đứa trẻ nhà Moore ở tầng trên. Những bộ trang phục chúng mặc đi lễ nhà thờ từ buổi tối trước đêm xảy ra vụ thảm án kinh hoàng vẫn được treo ở cuối giường. Các bác sĩ kết luận rằng vụ thảm án xảy ra từ nửa đêm đến 5 giờ sáng. Hai đầu mẩu thuốc lá trên gác mái cho thấy tên sát nhân đã kiên nhẫn chờ đợi ở đó cho đến khi gia đình Moore và những vị khách nhà Stillinger ngủ say. Một câu hỏi lớn được đặt ra: kẻ nào có thể gây ra tội ác kinh hoàng đến như vậy? Nhiều giả thuyết được đưa ra, nhưng chưa bao giờ có đủ bằng chứng để buộc tội bất cứ người nào. Một số người buộc tội Frank F. Jones, một thượng nghị sĩ bang Iowa và là đối thủ cạnh tranh của Josiah Moore, cho rằng ông đã thuê một sát nhân theo hợp đồng để trừ khử gia đình nhà Moore. Nhóm điều tra khác lại hướng tới một người đàn ông bạo lực có tên là Henry Lee Moore, không có quan hệ với gia đình nạn nhân. Hắn cũng đã dùng dìu đánh mẹ và bà mình đến chết chỉ vài tháng sau vụ Villisca. Người ta ngờ rằng hung thủ là một Dave Christensen cùng vợ mình, Leslie, là những nhà điều tra tâm linh từ Omaha, bang Nebraska. Họ đang vận chuyển thiết bị vào ngôi nhà của gia đình Moore để tìm hiểu về danh tính kẻ thù ác bằng cách đo đạc sự vận động của linh hồn. Nhưng nghi phạm số 1 vẫn là George Kelly.
một mục sư hành hương, người đã thú nhận tội ác vào năm 1917. Kelly đã ở Villisca vào thời điểm xảy ra vụ thảm sát. Ông thậm chí còn đóng giả làm một thanh tra từ sở cảnh sát thủ đô London Scotland Yard để có thể tìm hiểu sâu hơn về vụ giết người. Ông cũng bị đồn là một kẻ lệch lạc tình dục và phải vật lộn với các vấn đề về sức khỏe tâm thần suốt cuộc đời. Không bao lâu sau khi ký vào lời thú tội, vị mục sư lại chối bỏ cáo buộc. Ông đã bị xét xử 2 lần cho vụ giết người, nhưng cuối cùng được xử trắng án. Cho đến ngày nay, vụ án thảm sát bằng rìu ở Villisca vẫn chưa được khép lại, thu hút sự chú ý của những thám tử nghiệp dư toàn cầu. Câu chuyện ám ảnh về ngôi nhà cũng gây hứng thú cho nhiều vị khách du lịch hiếu kỳ. Giờ đây, ngôi nhà của gia đình Moore ở Villisca đã trở thành một viện bảo tàng. Martha Lynn, người chủ hiện nay của căn nhà, đang giải thích về những món đồ chơi được các du khách để lại cho linh hồn những đứa trẻ xấu số. Bức ảnh chân dung gia đình nhà Moore được treo ở bức tường phía sau bà. Tòa nhà nông trang lịch sử này cung cấp các tour du lịch tham quan hay thậm chí là ở qua đêm. Mặc dù du khách thường sẽ bỏ dở giữa chừng và chạy khỏi nhà ngay khi họ chợt nhìn hay nghe thấy hình bóng của tên sát nhân cầm rìu. Điều này cũng không có gì khó hiểu. Du khách có thể đăng ký tour từ 28 tháng 3 đến 31 tháng 10 hàng năm. Những người tò mò nhưng sợ ma có thể tham gia các chuyến viếng thăm ban ngày từ thứ Ba đến Chủ nhật hàng tuần, từ 1 giờ đến 3 giờ 30 chiều. Còn những tay thợ săn ma cứng cựa có thể lựa chọn tour ở qua đêm, đăng ký nhận phòng lúc 4 giờ chiều, trả phòng vào 9 giờ sáng hôm sau. Với khoảng 450 đô cho một đêm, du khách thậm chí có thể thuê cả căn nhà để có thể trải nghiệm một đêm khó quên. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã chọn video này để xem. Nếu thấy hay nhớ ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ An nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào một video gần nhất.